Hãy tưởng tượng hai nhà máy cùng sản xuất một chi tiết máy. Nhà máy thứ nhất có 100 công nhân làm việc 10 tiếng mỗi ngày. Công nhân phải tự bê vật liệu, chờ quản lý ký giấy, chạy đi tìm dụng cụ, sửa lỗi thủ công và nhiều lần làm lại sản phẩm. Nhà máy thứ hai chỉ làm 7 đến 8 tiếng nhưng vật liệu được đưa đến đúng lúc. Máy CNC đã cài sẵn chương trình, robot thực hiện phần việc lặp lại, bản thiết kế được chuẩn hóa và người lao động biết chính xác mình phải làm gì. Cuối ngày, nhà máy thứ hai có thể tạo ra nhiều sản phẩm hơn, ít lỗi hơn và bán với giá cao hơn. Đó chính là chìa khóa để hiểu câu chuyện của nước Đức. Năng suất không được đo bằng việc ngồi ở công ty bao lâu mà bằng giá trị tạo ra trong mỗi giờ làm việc. Vì sao người Đức làm ít nhưng vẫn giàu? Người ta thường nói rằng người Đức làm ít giờ hơn nhiều nước nhưng vẫn tạo ra rất nhiều của cải. Nghe thì rất vô lý phải không nào? Bởi suy nghĩ thông thường là muốn làm ra nhiều thì phải làm thật lâu. Sáng đến sớm, tối về muộn, ngồi ở công ty càng nhiều giờ thì càng được xem là chăm chỉ. Nhưng người Đức lại cho thấy một cách làm khác. Họ không cố kéo dài ngày làm việc. Họ tìm cách làm cho mỗi giờ lao động tạo ra nhiều giá trị hơn. Nếu chỉ chăm chỉ mà giàu thì con trâu nó đã giàu từ rất lâu rồi. Nói đơn giản, người Đức không chỉ hỏi một nhân viên đã ngồi công ty bao lâu. Họ quan tâm người đó đã hoàn thành được những việc gì, sản phẩm có tốt không và trong một giờ tạo ra bao nhiêu giá trị. Đây chính là điểm quan trọng nhất. Năng suất cao không có nghĩa là con người phải chạy nhanh hơn, làm việc quần quật hay là mệt mỏi hơn. Năng suất cao là cùng một khoảng thời gian nhưng làm ra được nhiều giá trị hơn. Vậy thì người Đức thực sự làm ít đến mức nào? Đức thường nằm trong nhóm những nước phát triển có số giờ làm việc bình quân mỗi năm khá thấp. Tuy nhiên điều này không có nghĩa là đa số người Đức chỉ làm vài tiếng mỗi ngày rồi nghỉ và đi chơi. Người làm toàn thời gian tại Đức vẫn thường làm khoảng 8 tiếng một ngày và gần 40 tiếng mỗi tuần. Đây không phải là con số quá thấp so với nhiều quốc gia khác. Nhưng mà để tính trung bình ra con số thấp thì còn phải tính rất nhiều người làm bán thời gian. Nhiều phụ nữ giảm giờ làm để chăm sóc gia đình. Một số người lớn tuổi cũng chọn công việc bán thời gian. Ngoài ra, số người lao động ở Đức có ngày nghỉ phép, ngày nghỉ lễ và chế độ nghỉ ốm khá đầy đủ. Khi cộng tất cả lại rồi chia bình quân cho toàn bộ lực lượng lao động, số giờ làm việc trong năm của Đức trở nên khá thấp. Điều đáng chú ý là dù số giờ làm việc tổng không nhiều, nền kinh tế Đức vẫn tạo ra lượng hàng hóa và dịch vụ, hay nói cách khác là vẫn tạo ra nhiều tiền. Ví dụ, một công nhân có thể mất cả ngày để sản xuất hàng trăm món đồ nhựa rẻ tiền. Tổng giá trị của số hàng đó chưa chắc đã lớn. Hay là một người nông dân Việt Nam quần quật để sản xuất ra lúa gạo thì chưa chắc số giá trị của lúa gạo đã lớn. Trong khi đó, một kỹ thuật viên Đức cũng làm 8 tiếng nhưng điều khiển máy móc để sản xuất một bộ phận dùng trong ô tô, máy bay, thiết bị y tế hoặc trong dây chuyền công nghiệp. Chi tiết đó có thể trị giá hàng nghìn, thậm chí hàng chục nghìn euro. Như vậy là chúng ta thấy hai người đều có số làm cùng giờ nhưng giá trị tạo ra khác hẳn nhau. Đây là lợi thế rất lớn của nước Đức. Nền kinh tế Đức tập trung mạnh vào ô tô, máy móc công nghiệp, hóa chất, dược phẩm, thiết bị điện, dụng cụ đo lường và công nghệ chính xác. Đây đều là những mặt hàng khó làm, cần nhiều kiến thức và thường bán được giá cao. Một trong những bí mật lớn nhất của năng suất Đức chính là máy móc. Người Đức không cố bắt một công nhân dùng tay làm nhanh gấp 3 lần. Họ trang bị cho người đó một cỗ máy để có thể làm nhanh gấp hàng chục lần. Nhờ vậy con người không cần lao động đến kiệt sức mà vẫn tạo ra sản lượng lớn. Trong một nhà máy cũ, công nhân phải tự đo, tự cắt, tự khoan, tự kiểm tra từng sản phẩm. Công việc như vậy thì chậm, dễ sai, phụ thuộc rất nhiều vào sức người. Còn trong một nhà máy hiện đại điển hình của Đức, máy CNC, robot và phần mềm sẽ thực hiện phần lớn những thao tác lặp đi lặp lại. Công nhân chỉ cần cài đặt chương trình, giám sát hoạt động và kiểm tra chất lượng. Nó cũng giống như so sánh người nông dân Việt Nam ngày xưa với người nông dân Việt Nam bây giờ. Một công nhân có thể điều khiển nhiều máy cùng lúc, máy móc làm việc đều hơn, nhanh hơn, chính xác hơn con người. Sản phẩm ít lỗi hơn, nguyên liệu ít bị lãng phí hơn, doanh nghiệp cũng không phải mất nhiều thời gian để sửa chữa từng sản phẩm sai. Có thể hình dung rất đơn giản, thay vì bắt một người xúc đất nhanh hơn, người Đức đưa cho người đó một chiếc máy xúc. Để có được điều đó thì ở Đức, việc học nghề rất nghiêm túc. Ở một số nơi học nghề thường được xem là lựa chọn dành cho những người không học đại học hoặc có lực học không tốt. Nhưng tại Đức, học nghề là một con đường rất được coi trọng. Một thợ cơ khí, kỹ thuật viên điện, người vận hành máy hoặc thợ sửa thiết bị có thể có thu nhập tốt và vị trí ổn định trong xã hội. Đức nổi tiếng với mô hình đào tạo nghề kép. Học viên vừa học kiến thức tại trường nghề, vừa làm việc thực tế trong doanh nghiệp. Họ không chỉ ngồi trong lớp nghe giảng, họ được nhìn thấy máy móc thật, tham gia quy trình thật, học cách xử lý những vấn đề thật ở trong nhà máy. Khi tốt nghiệp, những người này đã có kinh nghiệm thực tế và doanh nghiệp không mất thời gian để đào tạo họ từ đầu. Một người thợ Đức cũng không chỉ biết cầm búa hay vặn ốc, họ được học bài bản về bản vẽ kỹ thuật, sử dụng phần mềm, đo độ chính xác, phát hiện sai số và vận hành máy móc đắt tiền.
Nhờ lực lượng lao động có kỹ năng tốt, các nhà máy hoạt động nhanh hơn, chính xác hơn và ít xảy ra sai sót. Một yếu tố nữa cũng nằm ở văn hóa, thì người Đức coi trọng kết quả hơn là việc ngồi lâu. Ở nhiều nơi ngồi lâu được coi là chăm chỉ, nhưng ở Đức chưa chắc đã phải là như vậy. Tại Đức, làm việc quá muộn chưa chắc đã được đánh giá cao. Người quản lý lúc này có thể sẽ đặt câu hỏi, vì sao công việc chưa hoàn thành trong giờ làm, cái công việc có như thế mà làm mãi không xong, hay là nhân viên này trình độ quá kém nên làm quá chậm. Nhưng cũng có thể do quy trình đang có vấn đề, công việc được giao không rõ hoặc có quá nhiều cuộc họp không cần thiết và họ sẽ tìm cách để cải tiến quy trình. Người Đức thường cố gắng tập trung trong giờ làm việc. Khi làm thì làm nghiêm túc, khi nghỉ thì nghỉ. Họ không thích kéo dài các cuộc họp mà không có kết luận. Họ cũng không muốn nhân viên phải chạy qua nhiều phòng ban chỉ để xin một chữ ký hoặc chờ một quyết định quá lâu. Công việc thường được giao khá rõ. Ai chịu trách nhiệm việc gì thì phải rõ, khi nào hoàn thành thì phải rõ, tiêu chuẩn chất lượng cũng phải rõ. Nhờ vậy nhân viên không mất nhiều thời gian để đoán xem mình cần làm gì. Một người có thể ngồi ở công ty 10 tiếng nhưng mất 5 tiếng cho việc chờ đợi, họp hành và sửa sai. Một người khác chỉ làm 8 tiếng nhưng sử dụng gần như toàn bộ thời gian để tạo ra sản phẩm. Người thứ hai rõ ràng phải hiệu quả hơn rồi đúng không nào? Họ cũng quan điểm rằng nghỉ ngơi cũng là một phần của năng suất. Bởi vì con người không phải là máy móc, làm việc quá lâu sẽ khiến cơ thể và đầu óc mệt mỏi. Khi mệt, người lao động rất dễ mất tập trung, đưa ra quyết định sai và gây ra nhiều lỗi hơn. Một kỹ sư mệt có thể tính toán sai một con số, một công nhân mệt có thể lắp nhầm chi tiết, một tài xế mệt có thể gây tai nạn. Vì thế, làm thêm vài tiếng chưa chắc đã tạo ra nhiều sản phẩm hơn. Đôi khi số lượng tăng rất ít nhưng số lỗi lại tăng mạnh. Doanh nghiệp sau đó phải mất thêm thời gian sửa chữa, thu hồi sản phẩm hoặc bồi thường cho khách hàng. Kết quả là làm nhiều giờ nhưng hiệu quả lại không cao hơn. Họ coi thời gian nghỉ ngơi là cần thiết. Sau giờ làm, người lao động có thời gian dành cho gia đình, thể thao và đời sống riêng. Họ cũng có những kỳ nghỉ tương đối dài. Khi được nghỉ đầy đủ, người lao động trở lại làm việc với tinh thần tốt hơn và khả năng tập trung cao hơn. Tất nhiên không phải mọi công việc tại Đức đều nhẹ nhàng. Nhân viên y tế, tài xế, công nhân và người làm dịch vụ vẫn có thể chịu áp lực rất lớn. Nhưng nhìn chung, xã hội Đức không xem việc làm đến kiệt sức là một điều gì đó đáng tự hào. Tất nhiên cái gì cũng có hai mặt và cũng có những thời điểm của nó. Nói người Đức có năng suất cao không có nghĩa là nước Đức không gặp khó khăn. Trong những năm gần đây, kinh tế Đức phải đối mặt với nhiều vấn đề, dân số già đi, nhiều lao động có tay nghề sắp nghỉ hưu, một số ngành thiếu người trẻ, chi phí năng lượng tăng, nhiều thủ tục hành chính vẫn chậm và quá trình số hóa ở một số cơ quan chưa tốt. Ngành ô tô Đức cũng chịu sức ép lớn từ Mỹ, Trung Quốc và các hãng xe điện mới. Tốc độ năng suất Đức hiện nay không còn nhanh như trước. Vì vậy, trong xã hội Đức cũng xuất hiện tranh luận về việc có nên tăng số giờ làm hay không. Một số người cho rằng người Đức cần làm nhiều hơn để bù lại tình trạng thiếu lao động. Nhưng nhiều người khác cho rằng chỉ kéo dài giờ làm chưa chắc giải quyết được vấn đề. Nếu công nghệ cũ, thủ tục chậm và quy trình rườm rà, bắt nhân viên làm thêm 2 tiếng chỉ tạo ra thêm 2 tiếng chờ đợi. Muốn tăng năng suất, doanh nghiệp phải đầu tư vào máy móc, đào tạo con người và sửa lại cách tổ chức công việc. Như vậy có thể đi đến kết luận rằng người Đức làm ít nhưng vẫn giàu, nhưng không có nghĩa cứ làm ít là năng suất sẽ cao. Không phải một quốc gia chỉ cần giảm giờ làm là tự nhiên sẽ trở nên giàu có. Nếu máy móc lạc hậu, người lao động thiếu kỹ năng, sản phẩm bán không được giá và quản lý kém. Giảm từ 8 tiếng xuống 6 tiếng chỉ khiến cho sản lượng giảm theo và lại càng nghèo đi. Nó giống như câu chuyện có những người không học đại học nhưng vẫn thành công, không có nghĩa rằng cứ không học đại học là sẽ thành công, mà chúng ta cần phải hiểu một cách trọn vẹn và toàn diện hơn. Đằng sau một công nhân đứng máy tại nước Đức là cả một hệ thống gồm trường nghề, kỹ sư, máy móc hiện đại, phần mềm, đường xá, nhà cung cấp và hàng chục năm tích lũy kinh nghiệm. Nói cách khác, không phải làm ít tự tạo ra năng suất cao, chính năng suất cao mới giúp người lao động có thể làm ít giờ mà vẫn duy trì thu nhập và mức sống tốt. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất.